Hello class, this is teacher Kevin. Nào chúng ta hãy cùng review bài học unit 9 của tuần này để chúng ta có thể học tốt hơn nha. Cũng như là thầy có thể luyện cho con tập nói lại những cái từ mà trong bài học này nó khó để các con có thể phát âm đúng theo trên lớp nha. Ok. Nào unit 9 chúng ta sẽ có một số từ mới theo. Từ đầu tiên, this one, what this? So, is a book shop. Is it a bookshop? Yeah, it's a bookshop. Bookshop. Tiếp theo, this one, what this? It's a fountain. Fountain, right? Là cái đài phun nước đúng không? Fountain. Number 3, what this? It's a restaurant. Restaurant. All right. Number 4, what this? Is it street? Con đường đúng không? Street. Và tiếp theo là nhà ga, mình có train station. Train station. Đây chúng ta cùng nhìn những từ lại ha. Từ đầu tiên, bookshop. Công âm sh trên tụi con phải cong mỏ lên mình nói. Bookshop. Bookshop. Tụi con có thể dừng lại video và tập đọc theo thầy nha. Fountain. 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 Right. Restaurant. Cái từ nhà hàng này á, mình đọc chậm, đừng đọc nhanh nha tụi con, đọc nhanh con hãy đọc không đúng mà. Rest. Có âm s cho thầy. Rest. Restaurant chia làm 3 ra. Restaurant. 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 Mình đọc nhanh lên xíu. Restaurant. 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 Ok, dễ mà đúng không? Restaurant. Now, street. Eat. Street. Street. Mình không đọc là street nha. Street. No. Street. Street. Con có hay đọc street mà đọc nhanh lên. Street. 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 Từ cuối cùng, train station. Train station. Nhà ga đúng không? Train station. Đây là cái nhà ga. Cái từ này con có thể gặp thấy ở những nơi khác, nó ghi là police station, ví dụ vậy. Police station là trạm cảnh sát, phải không? Đây là trạm nhà ga. Now train stations, ok? Rồi bài học này á, bài học unit 9 thì tụi con sẽ được học thêm một số cái giới từ là dùng để nói về cái vị trí của vật hay là của nơi chốn nào đó. Cái đồ này nằm ở đâu, căn nhà này nằm ở đâu, con đường này nằm ở đâu, thì mình phải học thuộc những giới từ ha. Thì những cái giới từ có thể những tụi con biết rồi, đó là 3 cái giới từ đầu tiên mình có là on, in and under. On có nghĩa là ở trên, ok? On ở trên. In là bên trong, in. Và under là ở phía dưới, ở phía dưới là under. In, on, under. Mình có 3 cái giới từ nữa, đó là in front of, behind, in between. In front of, cái từ này con có là ở phía trước, phía đằng trước. Từ này tụi con có hơi khó phát âm, mình nói chậm thôi, đừng nói nhanh nha. In front of, front, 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 front. In front of. Ok. Now, behind là phía đằng sau, phía sau. Mình có behind, behind, behind. Và mình có between là ở giữa thì giữa hai vật gì đó, đúng không? Between, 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 between. Rồi chúng ta sẽ có thêm 3 cái giới từ nữa mà chúng ta học ở lesson 2, đó là next to and opposite. Next to là kế bên, ok? Next to. My house is next to my friend's house. Next to. Từ này dễ đúng không? Rồi ký từ cuối cùng đó là từ đối diện là opposite. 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 Ok? Các con phải luyện tập thật là nhiều ha. Có thể dừng video này lại và nói thật là nhớ cách phát âm và nhớ nghĩa của những cái giới từ này. Thầy đọc lại một lần nữa nha. On, in, under, in front of, behind,
between, next to, opposite. Đó, lặp lại theo thầy nha. Ok. Rồi chúng ta ráp vào câu ha. Chúng ta đọc lại những câu này ha. The train, đó là câu ví dụ nè, con thấy không? The train station, cái trạm nhà ga, is on the Elizabeth Street. Trạm nhà ga ở trên đường Elizabeth, con thấy chữ on nó nằm xuất hiện ở đây. Đây nó cho mình cái đường tên là Elizabeth. Elizabeth Street. Ok. Thì mình ráp vào câu mình có là the train station. Mình thi chữ đờ vào đây đúng không? The train station is on, nó nằm ở trên Elizabeth Street, trên cái đường tên là Elizabeth. Ok. Nào, mình hãy thêm một chữ đờ và tiếp với và is vào những cái câu này mình sẽ có là material. Cùng đọc với thầy nha. The fountain is in front of the bookshop. Bookshop. Again, the fountain is in front of the bookshop. Okay? Now, number 3. The restaurant. The restaurant is behind the park. The restaurant is behind the park. Okay, tụi con có thể dừng và đọc theo thầy ha, được dừng và đọc lại. Number 4. The bookshop. The bookshop is between the toy shop and the museum. Okay? The bookshop is between the toy shop and the museum. Cửa hàng sách ở giữa cửa hàng đồ chơi và bảo tàng, đúng không? The restaurant is behind the park. Nhà hàng nằm phía đằng sau công viên, đúng không? The fountain is in front of the bookshop. Cái đài phun nước ở đằng trước hiệu sách. Ok. Rồi. Ráp vào cái hình này chúng ta sẽ đọc câu hỏi và tìm câu trả lời tương ứng nha. Vị trí của những cái địa điểm này là nằm ở đâu? Mình có nó nằm ở đâu thì mình có cái câu hỏi để thì is ở đằng trước không? Is the bookshop is in front of or behind the library? Mình phải hiểu đầu tiên, mình phải hiểu cái câu nó nói hỏi cái gì ha. Is the bookshop là có phải cái bookshop là cái cửa hàng sách đâu? Đây, bookshop, you see? In front of là đằng trước, or behind đằng trước hay là hoặc là đằng sau. Đằng sau cái gì? The library. Đây là library đâu? Là thư viện đúng không? Library, đây thư viện đây. Vậy thì cái bookshop này ở đằng trước hay đằng sau? Con thấy cái cổng của library không? Thì cái bookshop này ở đằng sau đúng không? Đằng sau thì mình có là behind. Đó là sao con thấy dấu tích không? Đây dấu 1 nè. Cái câu số 1 nè. Bởi hiện câu trả lời là is behind the library. Nó ở đằng sau thư viện. Được không? Is behind the library. Rồi, câu tiếp theo. Is the fountain. Mình đáp vô câu hỏi nha. Is the fountain on the Box Street or on the Green Street? Is the fountain, cái vòi phun nước, nằm ở trên đường Spark Street hay là đường Green Street? Có hai tên hai con đường không? Thì cái fountain nằm đâu? Cái fountain trong cái hình này nằm đâu? Where is the fountain? It is here. Đây là cái đầu phun nước. Thì nó nằm trên đường nào? Park Street có đúng không? Nào. Green Street. Yes. Đây cái đường Green Street nè. Mình thấy cái đường, thấy cái đài phun nước ở đây không? Cái fountain. Thì con thấy cái dấu tích không? Yes nè. Vậy thì mình trả lời sao? It's on Green Street. Again. Thì chị hỏi con trả lời nha. Is the fountain on Box Street or on Green Street? Is on Green Street. Okay? Number 3. Is the train station next to or opposite to the park? Is the train station next to or opposite? Đầu tiên train station là gì? Nhà ga. Mình có đây là nhà ga đúng không?
is next to, kế bên, or opposite, or hoặc là đối diện gì, the park, nhà ga kế bên hay đối diện. Nhà park đâu, đây là park là công viên nè, vậy là nó nằm kế bên hay là đối diện. Đối diện là phải đấu đầu nhau đúng không? Này hai thằng này là kế bên nhau là mình sử dụng từ next to. The train station is next to the park. Number 4. Number 4 mình có gì? The fountain. Is the fountain opposite or behind the restaurant? Right. Opposite là đối diện, behind là đằng sau, nhà hàng nó là restaurant. Vậy cái fountain này là đối diện hay là ở đằng sau nhà hàng? Nhà hàng đâu? Restaurant, you see the restaurant? Nhà hàng này. Thì cái fountain này là đằng sau hay đối diện? Đằng sau đúng không? Vậy mình dùng gì? It's behind the restaurant. Nó ở đằng sau nhà hàng. Rồi, teacher hỏi và trả lời lại nha. Is the fountain opposite or behind the restaurant? Đài phun nước đối diện hay đằng sau nhà hàng? It's behind the restaurant. Okay? Now, con trả lời câu này. Is the toy shop next to or opposite the theater? Alright. Toy shop, nhà đồ chơi hoặc cửa hàng đồ chơi. Next to or opposite, kế bên hoặc là đối diện. Theater, rạp hát, kế bên hay đối diện? Con thấy nó đấu đầu nhau không? Vậy là đối diện. Bởi vì câu trả lời là it's opposite the theater. It's opposite the theater. It's opposite the theater. Ok? Con hãy luyện hỏi nói lại và trả lời lại nha. Rồi, Unit 9, Lesson 2. Đây ôn thêm một số từ nữa ha. Mình có từ đầu tiên là bus stop. Bus stop. Tiếp theo, where is this place? What is this place? This is post office. Chỗ mình gửi thư, gửi bưu kiện. Post office là bưu điện ha. Mà chỗ nơi tiếp theo là mình có shopping center, trung tâm mua sắm. Shopping center. Cuối cùng mình là có siêu thị đúng không? Supermarket. Nào, hãy cùng nhìn và đọc lại cho thầy nha. Bus stop. Bus stop. Bus stop. Post office. Post office. Shopping center. Con nhớ cái âm SS nè, mình đọc sờ mạnh ra. Shopping center. Shopping center. And cuối cùng nó có supermarket. Supermarket. Ok. Nào, ref vào mẫu câu đọc chúng ta sẽ có câu hỏi là where. Where là hỏi ở đâu, đúng không? Hỏi ở đâu. Vị trí. Where do we buy apple? Ha? We buy, chúng ta mua apples. Where do we buy apples? Có câu trả lời mẫu nào con thấy không? We buy apples at the supermarket. Tại sao chữ apple này có at? Tại sao? Tại vì nó có nhiều apples, right? Một số nhiều thì mình phải thêm s đằng sau. We buy apples at where? Ở đâu? Supermarket, đúng không? Tương tự con ráp và câu hỏi và câu trả lời vào đây cho thầy. Number 2. Where do we buy comic books? Buy comic books. Where do we buy comic books? We buy comic books at the bookshop. We buy comic books at the bookshop. Đọc chậm thôi cho thầy và dừng đọc lại cho thầy cũng được nha. 3. Rồi hỏi, ráp câu hỏi vào where do we go shopping? We go shopping at the shopping center. Where do we go shopping? We go shopping at the shopping center. Okay? 4. Where do we get bus 22?
Nên là chúng ta có thể đi xe buýt số 22. Where do we get bus 22? We get bus 22 at bus stop in front of the post office. Câu này hơi dài ha, mình đọc chậm lại. Where do we get bus 22? Where do we get bus 22? We get bus 22 at the bus stop in front of the post office. Again, we get bus 22 at the bus stop in front of the post office. Chúng ta đi xe buýt 22 tại trạm xe buýt đằng trước bưu điện. Ok? Chúng con hãy tập